Thank you. Good morning. Good morning. Thank you. Thank you. Thank you. All right. Thank you. Yes. My beautiful interpreter doesn't have much time, so we gotta get. Hôm nay chúng ta phải làm thiệt là nhanh bởi vì thông dịch viên không có nhiều thời gian, họ phải đi gấp. Yes. So is this working right? Can you guys hear me? Các bạn nghe rõ không? Recording is okay. Thu âm tốt không? Sweet. Nice one. Ok, rất là tốt. Okay. Well, thank you for coming. Cảm ơn các bạn đến đây. Okay, obviously, life and this business is all about learning and want to be in a place where you can actually grow. Và cuộc sống cũng như công việc này là luôn luôn là học hỏi và chúng ta học hỏi và phát triển liên tục. I've always loved that environment, okay, where people want to study. Và tôi luôn thích ở những cái môi trường nào mà khi người ta thích học hỏi. It's a continuing learning. There is no end. Một quy trình học hỏi liên tục không bao giờ dừng lại. This applies to me too. Và cái này cũng áp dụng đối với tôi luôn. As soon as I think I know everything, I'm done. Khi mà tôi thấy rằng là tôi xong hết rồi, học biết hết rồi là tôi xong rồi. Yes. Đúng rồi bạn à. As soon as Nathan Riggs knows that, as soon as Nathan Riggs thinks that he knows everything, he's done. Và ngay khi mà Nathan Riggs nghĩ rằng là ổng biết hết tất cả mọi thứ rồi là ổng cũng xong luôn rồi. Okay, this is why he is a very good example to me. Đó là lý do tại sao ổng là tấm gương rất là sáng mà tôi noi theo. He keeps learning. Ông luôn luôn học hỏi. There is this one book called As a Man Thinketh. As a Man Think. Và có cuốn sách gọi là Cách thức mà người ta suy nghĩ. It's a very famous book in English language. Yes. Một cuốn sách rất là nổi tiếng. What it teaches actually where your thoughts are and what you are constantly thinking about, you become that. Và cuốn sách dạy về cách thức mà mình suy nghĩ như thế nào và biến cái suy nghĩ của mình thành hiện thực như thế nào. And when Nathan read that book back in 1989, và khi Nathan Riggs đọc cuốn sách này vào năm 1989, it has so much effect on him. Và nó có rất nhiều ảnh hưởng của đời của ổng. That it changed his life completely. Nó làm ổng thay đổi đời hoàn toàn. And I got that book in an audio form. I downloaded it from Amazon or I don't know from exactly where. Và tôi có cuốn sách này từ là dạng audio và tôi download trên mạng xuống. A couple of years ago. Khoảng chừng vài năm trước. And I shared it with Nathan via email. I emailed the link to Nathan or the picture. Hey, I just got your favorite book. It's incredible. I started listening to it. Và tôi nói với email cho Nathan Riggs và cũng gửi đường link cho ông luôn, đó là tôi có cuốn sách rất là tuyệt vời mà ông đọc nè. And he wrote back to me immediately. Và ông viết ngay lập tức lại tôi hồi âm ngay lập tức. Oh, guess what? Đoán thử xem các bạn. I just reread that book again on the way home from Hungary to Budapest. Ông nói là tôi vừa đọc cuốn sách này lại một lần nữa từ Hungary qua Budapest. So that taught me a lot actually, huh? Và điều này dạy tôi rất là nhiều. This guy, one of the greatest examples. Người đàn ông này một ví dụ tốt nhất. Not only in a business life but in a family life. Không chỉ đơn thuần là trong việc kinh doanh không mà còn gia đình nữa các bạn. The guy is well respected in his community. Và cái người mà luôn luôn được mọi người nể trọng trong cộng đồng của ông. Okay, obviously is well respected in network marketing and in Nu Skin. Và đặc biệt nhất là rất là được tôn trọng ở Nu Skin và công việc kinh doanh này. And he's still relearning, rereading, learning and wants to know more. Và ông vẫn luôn tiếp tục là đọc sách, học hỏi nhiều hơn nữa, muốn học hỏi hơn nữa. Incredible example. Một cái ví dụ, một tấm gương rất là tuyệt vời. So I'm not going to talk about a lot of techniques today. Chính vì hôm nay ta không nói quá nhiều về những cái fact. But I want to talk about some principles and some truths. Ta nói về quy tắc và những cái sự thật như thế nào. Okay, what I have found, honestly, what this business and probably what life is all about. Và khi mà tôi học hỏi và biết rằng là công việc kinh doanh này và cuộc đời như thế nào. This journey, okay, what we are doing here, like let's say only one perspective is like money wise. Và công việc kinh doanh của chúng ta, cái mà mình luôn tôn trọng là những gì mà tiền có thể mua được. I keep telling you, this business, this journey has a lot of perspectives, a lot of rewards. Và nói bạn luôn, công việc kinh doanh này có rất là nhiều những cái phần thưởng dành cho nó. And money is only one side of the story. Và tiền chỉ là một phần của câu chuyện thôi. But I keep emphasizing this is a business. Nhưng tôi luôn nói bạn, đây là công việc kinh doanh. So let's not forget it, okay? This is not a charity program. Chính vì vậy đừng có quên nó, đây không phải chương trình từ thiện. This is not a club. Đây không phải là câu lạc bộ.
Okay, this is not a circle of friends. They get together and they have some fun. Đây không phải là chỗ bạn bè tụm 5 tụm 7 lại nói chuyện vui vẻ với nhau. All these things come after your business is done, after you're focusing and getting your business done. Tất cả những cái đó sẽ có được khi mà bạn hoàn tất công việc của mình và xong rồi, là thành công rồi. Okay, because if your business is not rolling, if your business is not working, nothing else will. Nếu công việc của bạn nó không vận hành thì không có gì vận hành hết. Okay, as far as material things and all that it involves, okay, is concerned. Và tất cả những cái điều đó nó phải hoạt động thì bạn mới thể mà quan tâm được chuyện này. Let's not forget it. Okay, this is a new word. Obviously, money plays a major part in our life. Khi chúng ta quên chuyện đi, mình nghĩ rằng là tiền đóng vai trò rất là lớn trong cuộc đời chúng ta. You cannot escape it. Bạn không thể nào trốn thoát được cái chuyện này. Okay, you cannot escape it. Bạn không thể trốn thoát được quy tắc này. Okay, so you have to keep a very healthy balance in your spiritual things and in your material things. Chính vì vậy bạn cần phải duy trì giữa cái linh hồn và vật chất. Obviously, you cannot be too material. Bạn không thể nào mà quá vật chất được. Okay, only money and things and money and things. Không thể nào mà tiền, bạc, của cải vật chất liên tục được. It's not a healthy thing, obviously. It's not healthy. You feel it, you know it. Và điều đó không có tốt, bạn biết được, bạn biết chắc chắn điều đó là đúng rồi. The user manual, I call the Bible the user manual. Và tôi nói bạn luôn là tôi dùng một cái kinh thánh như là một cái cuốn sách hướng dẫn vậy. By the way, I don't care what your religion, what your faith is. Và tôi không biết là bạn là thuộc là tín ngưỡng nào, tôn giáo nào. But we gotta have something that we can actually go back, some old, very old principles. Chúng ta cần phải có mình quay lại một cái quy tắc rất là cổ xưa. If it's Buddhism, that's your call. Nếu mà đó là đạo Phật thì đó là cái điều mà bạn phải quay lại. If you love the Quran, that's your call. Nếu bạn đọc kinh Quran thì cái đó là bạn phải quay lại. You gotta go back to some old principles. Bạn phải quay lại những cái quy tắc nào đó về cổ xưa. If it's Taoism, that's your call. Nếu như bạn là đạo lão thì bạn cũng phải quay lại những cái đạo này. Okay, make sure that you go back to some of those old principles because they haven't changed. Hãy nhớ như quay lại những quy tắc cổ xưa bởi vì nó không được thay đổi, nó không thay đổi gì hết. And in a changing world, okay, a lot of things are being taught. A lot of things are being taught as a new science or new idea. Trong cái thế giới đổi thay liên tục này, luôn luôn có những điều được học hỏi, những quy tắc cũ được thông sáng. You will find that there is some eternal truths are behind those new ideas, new science, new way of thinking. Bạn thấy rằng đằng sau những cái suy nghĩ mới đó là những cái quy tắc cổ xưa. For example, many of you think that, the principles from this famous book and movie called Secret. Giống như mà thấy những cái quy tắc rất là hấp dẫn trong cuốn sách và đoạn video nổi tiếng là Bí mật. Are all new. Some of you think this is a brand new idea. Một số bạn nghĩ đây là ý kiến mới. But you will realize as you keep go back to your user manual. Nhưng mà nếu bạn quay lại là những cái điều hướng dẫn của bạn. All those truths are found, okay, in all those writings, early writing. Tất cả những cái sự thật trong đoạn video này đều nằm trong tất cả những cái thánh thư. Okay, and this is very helpful because you will know as soon as man, as a generation, thinks that they know everything and they don't need to go back to those old writings. Và chính vì vậy điều này rất là quan trọng bởi vì khi mà người ta phát triển và nghĩ rằng là họ biết hết tất cả mọi thứ rồi, họ không cần quay lại những văn tự cổ nữa. They always fail. Thì họ luôn luôn thất bại. See, that's something I don't want to get into politics. Obviously, I don't want to get into. I don't want to pretend that I know everything. Chính vì vậy tôi không muốn nói nhiều về cái này liên quan đến chính trị hay là nghĩ rằng tôi biết tất cả mọi thứ. Just take a look at what's happening in the United States. Chỉ nói bạn về cái điều xảy ra ở Mỹ thôi. You don't need to go back far when the Constitution was written. Mình quay lại không xa lắm đâu. It's a little more than 200 years old. Khoảng chừng là 200 năm trước. And what's happening in the United States, they're actually leaving one by one all those principles found in which was given and founded by the forefathers. Và tất cả những người mà tìm ra nước Mỹ, thành lập nước Mỹ đều tuân thủ theo những quy tắc cổ xưa này. All those things that the United States were founded, okay, they are like pretty shattering and it's cracking and and politicians are leaving those principles behind. Và những người chính trị gia đó họ mới để lại những quy tắc cổ xưa này đằng sau lưng của họ và không tuân theo nó nữa. That's why there's a great problem and there's great trouble in the United States. Chính vì vậy luôn luôn có những khó khăn, có những trở ngại. So let's make sure that we stick to those old principles because they will always be. We change, people come and go, those principles stay. Chính vì vậy mình phải luôn nhớ là mình phải nắm vững bám sát những quy tắc cổ này.
So I want to make sure that you understand this business is not about what you get. Và muốn bạn hiểu luôn công việc này không phải là cái bạn có là cái gì quan trọng. This is about what you become. Và cái bạn trở nên như thế nào nó mới quan trọng. It's so vital that you understand. Và này rất là quan trọng mà phải hiểu nó. This is why I want you to identify and want you to describe what you want to become. Chính vì bạn hiểu rằng là bạn muốn trở thành như thế nào và muốn định nghĩa bạn muốn trở thành như thế nào. Make sure that you have that map, that what you want to become as a grandfather, as a father, as a man, as a woman, what you want to become. Ví dụ là bạn là ông nội, ông ngoại hay là người bố, người mẹ muốn trở thành như thế nào. Because you want to go back to those writings, okay, once you start making money, you become successful. Some people forget what they wanted to become earlier and they go and drift away and they do some crazy wild things. Chứ bạn biết là bạn muốn trở thành như thế nào để khi bạn có tiền, bạn quay lại những cái quy tắc của bạn, bạn quay lại những cái điều mà bạn mong muốn. Okay, and make sure that you understand that obviously we have a freedom of choice. Chứ bạn hiểu rằng là chúng ta có cái quyền tự quyết định của mình. The freedom of choice does not mean that you can do whatever you want. Cái quyền tự quyết không nghĩa là bạn muốn làm gì là bạn làm. Okay, because one thing you cannot choose is the consequences of your actions. Bởi vì cái duy nhất bạn không lựa chọn được là cái kết quả của cái hành động của bạn. So I see sometimes that people think they are free, I can do whatever I want. That is not freedom. Chứ một số người nghĩ rằng là họ muốn tự do, thành thử ra họ muốn làm gì họ làm, đó không phải là tự do đâu. That's why you got to have some principles, I could say some rules and some laws that you will stick to. Chính vì bạn cần phải có những cái quy tắc, những cái luật lệ, những cái luật pháp bạn phải bám sát vào. These regulations and laws will actually make you free. Những quy tắc luật lệ này sẽ khiến cho bạn thật sự tự do. Let me just give you one example. Ví dụ thế này. In fact, two examples. Hai ví dụ lần. You can actually look at some of the traffic laws, as limitations and laws that you have to abide. So bad. Ví dụ như bạn bây giờ việc tuân thủ theo luật giao thông là bạn rất là chán nản mà nó không muốn tham gia, không có muốn tuân thủ theo. Okay, but you know exactly if everybody keeps the traffic rules, traffic flows nicer, there are lesser accidents, fewer accidents, all those principles. Nhưng mà nếu như bây giờ bạn tuân thủ theo quy tắc những cái luật lệ này thì lúc nào đường phố thì thông thoáng, không có tai nạn xảy ra, lúc nào cũng đi lại cũng rất là thuận lợi dễ dàng. Okay, and let's say you say, well, I don't want to, I don't want to abide these principles, I don't want to abide these laws, and let's say you run a red light. Ví dụ bây giờ là bạn nói là tôi không muốn tuân thủ theo luật lệ giao thông này, tôi muốn vượt đèn đỏ chẳng hạn. Okay, let's say because you say, well, I've got a freedom, I can do whatever I want. Okay, tôi tự do, tôi muốn là vượt đèn đỏ luôn. But what you cannot choose is the consequences of your actions. Nhưng cái bạn không lựa chọn được là cái kết quả hành động của bạn là gì. Okay, let's say you cause and you become a victim of a great accident. Ví dụ như bây giờ bạn trở thành hoặc là bạn là cái nguyên nhân của cái tai nạn. So the consequence you can never choose. Cái kết quả không lựa chọn được các bạn ạ. And by what you think that you're living your freedom and choosing freedom, you become a slave. Chính vì vậy mình nghĩ là mình tự do nhưng thực chất mình là nô lệ của nó. You become a slave of a wheelchair, of disabilities. Bạn thành nô lệ của xe lăn hay là của sự tật nguyền. Okay, for example, I abide and I follow some rules. Dù tôi bám sát theo những cái luật lệ đó. Okay, and one of these rules are, I never gamble. I don't get into gambling. Một những cái luật lệ là tôi không bao giờ mà tôi đi đánh bạc. Some of my friends, some people can think, well, like, why are you, it's a limitation, it's a law. You are not free. Một số người nghĩ là cái này là cái giới hạn, luật lệ là bạn không là tự do được rồi. I've got a friend, a very good friend of mine. Tôi có người bạn, người rất là tốt của tôi. Okay, who, in fact, many of you know this one person because he was in the business. Và rất là nhiều bạn ở đây biết người này và anh ta là rất là giỏi công việc kinh doanh này. Very good man. Một người rất là tốt. Great example to many. Một tấm gương sáng cho mọi người. We've had his CDs circulating in the system. Chúng ta có những cái CD của ảnh được ghi âm và phát hành trong hệ thống. He advanced up to Ruby level. Ảnh lên cái bậc Ruby. But something was wrong, like, something was not right. Nhưng mà một số điều xảy ra không có tốt các bạn ạ. And he left the business. Và anh nghĩ không làm việc nữa. I didn't know what it was. Không biết lý do tại sao anh nghỉ công việc này. Okay, and finally this March or I think it's this May. Và tôi nghĩ là tháng 3, tháng 5 năm nay nè. Okay, I got a text message from him. Tôi nhận được một tin nhắn từ ảnh. Okay, that he was going to end his life. Okay, he felt his family, he's got 2 kids, his nice got nothing and stuff like that. It was very discouraging text message I got. Chắc anh sẽ tự tử và cuộc sống ảnh bây giờ là bế tắc rồi, bây giờ con cái gia đình ảnh bây giờ bỏ anh đi rồi, bây giờ cái thông tin cái tin nhắn rất là tiêu cực các bạn à. So I met him. Rồi tôi gặp ảnh.
And it turns out that he's got an addiction to gambling. Và cuối cùng thì phát hiện là ảnh là bị nghiện đánh bạc. Ruined all his life. Và ảnh làm phá vỡ cuộc đời của ảnh luôn. Then obviously I knew this before. I had known this before that gambling can be just as addictive as drinking, as drug, and all those kind of things. Và tôi nói tôi cũng từng biết đây là đánh bạc cũng như là ma túy hay là rượu chè có thể rất là dễ bị nghiện ngập. Okay, I explained to him, just see, because I don't get into gambling. Và tôi giải thích cho anh bởi vì tôi không phải là người đánh bạc và tôi không có thích đánh bạc. I don't need to live and get the consequences of getting into gambling. Chính vì tôi không có sống một cuộc sống mà nó chịu trách nhiệm cho cái việc đánh bạc của mình, sự nghiện ngập của mình. So I pretty much have become free. Và chính vậy tôi tự do. And this guy becomes a slave. Nhưng mà anh này là cái nô lệ. Ruins all his life. Và làm phá hủy cuộc đời của anh. So which one of us is a prisoner? Ai chúng tôi là tù nhân. Okay, which one of us is free? Còn ai chúng tôi là sự người tự do. So you got to have these principles that you will stick to, that you will not break, that you will follow, even though no matter what happens to you. Bạn phải có những quy tắc luật lệ bám sát vào nó, không cần biết điều gì xảy ra. Okay, you got to keep these basic principles. Bạn phải giữ những quy tắc này. Okay, make sure you have some of these. You got to have some of. Chính vì nhớ rằng bạn phải luôn luôn giữ những quy tắc đó. Brian Tracy and a lot of other great teachers always talk about studying successful people. Always have these principles. Brian Tracy, những người thành công khác luôn luôn nói về cái việc là hãy học hỏi từ những người lãnh đạo khác, học hỏi từ những người giỏi khác, những người thành công khác. That they follow, they can go back. They can go home to these. They can actually keep back and study and remind themselves. Và chính vì vậy họ luôn luôn quay lại, họ học hỏi những gì mà họ biết. Okay, none of us is perfect, obviously. Không có người nào chúng ta là hoàn hảo hết. We fall short. Even I do a lot of mistakes. Chính vì tôi là người phạm rất nhiều lỗi lầm. But I can go back and realize what I've done because I go back to these principles and say, oh my heck, what am I becoming? Nhưng mà tôi quay lại những quy tắc này và tôi nhìn lại nó, trời đất ơi, mình làm cái gì vậy ta? Mình làm cái gì nè? What have I done? Tôi đã làm gì sai vậy nè? Okay, I want to make sure I don't become like that. Okay, I want to go back and remind myself and correct myself. Chính vì tôi muốn mình phải quay lại, mình đọc những cái điều này mà mình thấy mình sai chỗ này, mình sửa chỗ đó. Okay, so a lot of things being said. The most important thing is what you become, not what you get. Chính vì vậy cái điều quan trọng nhất là bạn trở nên như thế nào, chứ không phải là bạn có được những gì. I'm pretty sure, and I know, Nathan Ricks and some of those very successful network marketers, they got a lot of money, tens of millions of dollars. Tôi biết những người thành công kinh thương mạng này, họ là những người rất giàu có, họ có hàng chục triệu đô la Mỹ. But what I see and what is inspiring to me, what they have actually become. Những điều động viên tôi nhiều nhất đó chính là họ trở thành con người như thế nào. That's why you got to study about these people. That's why you got to meet them, see how they react, see how they act, see what's important to them. Bạn cần phải gặp những người này để xem là họ là những người như thế nào, xem cái hoạt động của họ thế nào, cái hành động của họ như thế nào. Excellent. Now I'm going to talk about a very important. This is the law of averages. Và điều quan trọng nữa chúng ta nói về là chính là cái luật trung bình. Okay, the law of average teaches. Luật trung bình dạy chúng ta thế này. Okay, a certain thing, okay, being done every day. Một cái điều gì đó mà xảy ra liên tục mỗi ngày will have its result. Sẽ có kết quả của nó. I call it the law of averages. Tôi gọi đó là cái kết quả của luật trung bình. It's being done, constantly being done. Những điều mà liên tục được làm. No matter what happens, it will have its own result. Không cần biết gì xảy ra, nó sẽ có được cái kết quả của nó. See, I prefer the law of averages over the law of numbers, the law of great numbers, not sum of two. Và chính vì vậy tôi nói là cái luật trung bình là cái luật liên quan đến những con số rất là lớn. See, the law of great numbers, I call it a passive law. Cái luật của những con số lớn đó tôi gọi là cái luật thụ động. You don't have much to do with that. It just happens even though whatever you do, it just, it's pretty inactive. It's not up to you. Chính vì những cái luật đó nó không có hoạt động tốt, nó không có phụ thuộc quá nhiều vào bạn. Obviously it works and there are some truths in it, obviously. Và mình làm việc và có những sự thật xảy ra các bạn. But I prefer the law of averages. Nhưng mà tôi thích cái luật trung bình hơn. Which is proactive, which is all up to you. Bởi vì tất cả những luật trung bình nó phụ thuộc vào bản thân của bạn. Okay, and this is found in the New Testament. Và cái điều này được tìm thấy ở trong Kinh Thánh Tân Ước. Actually in Matthew, if you want to write it down, if you got your user manual at home, make sure you... Nếu như bạn nào có Kinh Thánh này, bạn sẽ biết luôn đây là trong Matthew. Okay, it is Matthew chapter 13. Đó là Matthew chương 13. Excellent. This talks about here, the master talks about the parable, the story of the sower. Trong cái chương này, Đức Chúa nói về dụ ngôn của người gieo hạt.
Okay, and what it says, Nói thế này, I'm going to read it to you. để đọc cho bạn nghe. You got yours too, right? Yes. Okay, behold, a sower went forth to sow. Đọc cho bạn nghe ha. Có người gieo giống đi ra đặng gieo. Obviously, the sower was very ambitious. Thực ra người gieo giống này có tham vọng rất lớn. It has its own own lot, own field, had the right seeds, was very ambitious. He wanted to get something done. Và anh có đất của anh, có hạt giống của anh, có mục tiêu của anh ra ngoài anh gieo hạt. Ready to take action. Sẵn sàng để hành động. Okay, I will refer it to our business sometimes, but make sure you are smart, that all these little principles you can refer it to Nuskin and your own business. Và chúng tôi hay dùng tất cả những quy tắc này áp dụng vào Nuskin. Mong rằng các bạn đủ thông minh để áp dụng nó vào Nuskin của mình. Excellent. So the guy is very ambitious. Let's go and do some sowing. With a seed, I've got the field. Chính vậy, người này rất là đam mê, sẵn sàng ra ngoài. Ok, có đất rồi, có hạt rồi, ra ngoài gieo hạt thôi. Let me ask you, do you have your own seed? Do you have some good seed? Để mình hỏi luôn, liệu bạn có hạt giống tốt không? Okay, do you have your field? Bạn có cái cánh đồng của mình chưa? Can you answer to that? Puteți răspunde la asta? I hope you have some good seeds and some incredible Sper fields. că... Ok, tôi có hạt giống tốt, tôi có một cánh đồng rất là tuyệt vời. Continues, and when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them up. Ok, đọc tiếp. Khi đang gieo, một phần giống rơi dọc đường, chim bay xuống và ăn. So what it means, he's got some good seeds, okay? Deci Start înseamnă să spreading the el seeds, a... Không là anh ta có những hạt giống rất là tốt, bắt đầu đi gieo hạt giống của mình ra. and some fell on the side, and the birds came. Rồi một số hạt giống thì nó rớt ở ngoài dọc đường rồi chim bay xuống ăn mất. What does it mean to you? Nghĩa là gì ạ? You start spreading the news, okay? You start inviting some people. Bắt đầu ra ngoài anh truyền đạt người khác nghe câu chuyện này, anh mời người khác. Got some good seeds. Đó là một cái hạt giống tốt. These people are incredible. Mấy người này rất là tuyệt vời. They're excellent seed. Họ là những cái hạt giống rất là tốt. You put some work into that. Và họ bắt đầu đưa vào những cái công việc và hạt giống này của mình. What it says, some of those people, some of those seeds will fell on the wrong side. Và nói thế này, điều buồn là đôi khi một hạt giống này, những con người tốt này rơi nhầm vào vị trí. And maybe I could actually extend the idea even in the good side Aș of putea the să... field. Và nói luôn là mình mở rộng một xíu là ngay rơi vào cái vị trí tốt cũng được. But the birds came Nhưng mà chim vẫn đến and they got them. và chim ăn họ. Okay? You invited some people, some of them actually getting started up. Bạn mời một số người họ bắt đầu tham gia công việc này. Okay, but he's got some bad relative. Nhưng mà họ có một số những cái họ hàng bà con xấu. Maybe somebody, you're not going to go to that meeting, do some network marketing. Nghĩ sao làm đa cấp vậy ông? Come Gândirea on. aia să... Thôi mà làm ơn. Hai, Come on, mă. MLM. Don't go to that meeting. Trời ơi, làm đa cấp họ đừng thảo làm đừng có dự. So if it happens to you, you know exactly what happened. Bạn biết điều này xảy ra mà chắc chắn điều này xảy ra. Isn't that interesting? The birds. Thế mà chim đó. And now you got two choices. Bây giờ bạn có hai sự lựa chọn ha. One of them, Một sự lựa chọn là thế này. you go and chase the birds. Bạn ra ngoài mà đuổi chim đi. I'm going to go to that relative and I'm going to tell him what it is. Tôi sẽ gặp người họ hàng của anh nói cho họ biết đa cấp là cái gì. You can go out there and chase all the birds. Bạn ra ngoài chạy đuổi tất cả con chim đó đi. Okay, fight it. Chiến đấu với nó. Fight the birds. Chiến đấu với chim. You know what's going to happen to you? Biết gì xảy ra không ạ? It's going to affect your attitude really badly. Nó sẽ làm cho ảnh hưởng đến thái độ của bạn rất là tệ. Foarte mult. But what is more important actually, Nhưng điều quan trọng hơn thế này. you're going to leave the field. Bạn sẽ rời khỏi cái cánh đồng của bạn. And once you leave the field, Và khi bạn rời khỏi cánh đồng của mình you're going to have a problem. thì bạn sẽ có vấn đề. Very simple example. Một ví dụ rất điển hình thế này các bạn à. Let's say you invite 5 people. Ví dụ bạn mời 5 người đến đây đi. One show up Một người xuất hiện. and you care about the 4 who didn't. Rồi bạn quan tâm đến 4 người không có xuất hiện. You leave the field right there. Rồi bạn rời khỏi cuộc chơi ngay lúc đó. You don't care about the good one that stays. Bạn không có quan tâm đến một cái người mà đang xuất hiện đúng giờ. Your mind is not there. Your mind is not there Pentru că because you leave the mintea field. ta... Tâm trí của bạn đang rời khỏi cuộc chơi, tâm trí của bạn đang ở chỗ 40 người không có mặt đó. Where are they? Tại họ đâu rồi? How come you didn't show up? Tại sao không xuất hiện vậy? What happened to you? Điều xảy ra đối với họ. That bad relative and your boss. Let me just talk to the boss. Ok, họ hàng bà con xấu bụng quá, ông chủ xấu bụng quá, để nói chuyện với ông chủ mới được. So these things are what I like actually. Isn't it as a fact? Hasn't this been written? Không, mà điều tôi thích nhất là cái gì? Những điều này được viết hết rồi. Make sure you remind yourself, oh my gosh, I understand. It's been written thousands of years ago. It's okay, no problem. Birds came and got them. It's alright, don't fight. Chính vì vậy, bạn nhớ luôn tất cả những điều này được viết ra cách đây hàng ngàn năm rồi. Chắc chắn chim sẽ đến ăn mất những người này đi, mất những hạt giống tốt đi. Mà đừng có chiến đấu với những con chim mà làm cái gì.
Okay, some fell upon stony places, Một phần khác rơi nhầm vào chỗ đất đá sỏi, where they had not much earth. chỉ có rất ít đất thịt. And forthwith they spring up because they had no deepness of earth. Rồi bị lấp, không sâu liền mọc lên. Oh, some of those people become executives, Một số người thành quản trị viên các bạn à. but they did not. Okay, they did not grow deep roots. Nhưng mà họ không có những cái rễ cắm sâu vào đất. They might not have actually realized their goals. They might not have actually realized what is important to them. Có thể là họ không nhận được cái mục tiêu họ là gì, điều gì quan trọng cuộc đời của họ. Some of those roots or growing roots maybe examples of doing some studying and coming to these meetings. Rồi một số những cái người đó, ví dụ như là rễ họ bám không sâu, họ không có nghiên cứu, họ không có dự sự kiện nữa, họ không có tích cực trong công việc nữa. And they don't grow deep roots. They're done. Và họ không có những cái rễ cắm sâu và xong rồi họ tiêu tùng rồi. I love the example because if there are no roots, the roots aren't strong, you know what happens when the wind blows? Bạn có biết rất là nhiều ví dụ khi mà cái rễ cắm không sâu đều xảy ra khi mà gió thổi qua. Wind blows and it falls. Và thổi họ bay mất tiêu luôn. So you gotta understand, like some of those people, maybe, they started growing some roots, they started advancing, but they still stop because something is wrong with them, something they're not following. Roots. Chính vì vậy, đôi khi một số người đang phát triển nhưng điều đó khiến họ dừng lại bởi vì rễ của họ cắm không có sâu. And when it happens, you know what you're gonna say? Và khi nó xảy ra, bạn sẽ nói cái gì đây? Oh, I understand, it has been written thousands of years ago. Bạn nói là hiểu rồi, cái điều này đã viết ra cả ngàn năm nay rồi. It's alright. Đúng thôi, không gì hết. Because you're gonna learn later on what's gonna happen to the sower. Thì bạn sẽ học được điều xảy ra đối với người gieo hạt này. And when the sun was up, và khi mặt trời mọc lên, they were scorched. Thì bị đốt. And because they had not root, bởi vì nó không có rễ, they withered away. Nên nó phải khô héo. Again, một lần nữa, the sun comes up. Mặt trời mọc lên. Oh my heck, that's a new MLM company in the region. Đó là một công ty đa cấp mới gì phát triển trong khu vực. I don't know what the sun represents. Tôi không biết mặt trời đại diện cho cái gì. It can represent a lot of things. Nó đại diện cho rất là nhiều thứ. I don't know what it is. Không biết nó là cái gì. Maybe the company makes a mistake. Có thể là công ty làm một vài lỗi lầm gì đó. I don't know what it is. Không biết là cái gì. But the sun will come for sure. Nhưng mà chắc chắn mặt trời sẽ bắt đầu lộ dạng. And it will kill some of the people. Và nó sẽ giết chết một vài người ở đây. Some of the plants. Một số cây cối ở đây. Again, you have a choice. Một lần nữa bạn lại có sự lựa chọn. You can go out there and fight the sun. Bạn sẽ ra ngoài đó mà chiến đấu với mặt trời. Come here, it's a drought, so bad. Tại sao mà lại như vậy? Tại sao mà tệ như vậy? Tại sao mà tệ như vậy? I don't suggest taking that route. Và tôi khuyên là không nên làm cái đường đó. Don't go there, don't go that direction. Đừng có đi theo cái hướng đó. This is all we have. This is our planet. We have the sun. We have the drought. We have the early frost. Đây là cuộc sống của bạn à. Thiên nhiên, chúng ta có mặt trời, chúng ta có gió lạnh, chúng ta có bão tố, chúng ta có mùa đông đến sớm. This is what we have to work with. Đây là cái điều mà chúng ta phải chấp nhận, phải sống chung với nó. Okay, just like when there is a very wise sawyer or a farmer out there in the field. Ví dụ như một người gieo hạt, một nông dân rất là thông minh sẽ làm thế này. He knows exactly. Ông ta biết chắc chắn. When he starts his planting season. Khi bắt đầu cái mùa gieo hạt của mình. He knows exactly things will happen. Ông ta biết chắc chắn điều gì xảy ra. This is what he has to work with. Đó là cái điều mà ông ta phải làm việc với nó. He has to work with this environment. Ông ta phải làm việc với cái môi trường giống như vậy. He has to work with the sun. Ông ta phải làm việc với mặt trời. The flood. Với lại chim. Drought. Hạn hán. All those things. Tất cả những điều đó. He won't fight. Ông ta không có chiến đấu lại nó. Okay, long term you will learn. In long term, okay, there is always more better harvest than worse harvest. Và ông ta học hỏi điều rằng là khi mà thời gian trôi qua, ông ta sẽ có nhiều mùa vụ, sẽ có nhiều mùa gặt tốt hơn, những mùa gặt tuyệt vời hơn mùa này. And some fell among the thorns. That's verse 7. Một phần khác rơi nhằm bụi gai. And the thorns sprung up. Rồi gai mọc rậm lên. And choked them. Và phải nghẹt ngòi. I don't know what it is. Maybe the thorns are some bad cross line. Tôi không biết the thorn là cái gai là gì, có thể là cross line của mình chẳng hạn. I don't know, something in your environment. Có thể là điều gì đó trong cái môi trường xung quanh bạn. Okay, maybe politicians or maybe your region. I don't know. Có thể đó là chính trị hay là cái khu vực của bạn là gì đó. To make sure you understand, these are growing plants already out there. These aren't seeds anymore. They are growing.
Bạn nhớ là bạn đang phát triển và những cái gai góc vẫn nằm đó. Đây là trong cái mùa gặt chắc chắn những điều này sẽ có. Maybe they made it up to lapis or ruby level. Có thể lên cái bộ lapis hay ruby. Big plant. Cây lớn rồi. Storms are coming. Bão tố rồi đến xảy ra. Coming. They get them. Bão xảy ra. Bão đến. So when it happens, Và khi đó xảy ra thì sao? you know what you're gonna say? Bạn sẽ nói cái gì? Oh, I understand, no problem. It's been written thousands of years ago. Ồ, cái này tôi hiểu rồi, tôi biết rồi. Cái này viết ra cả ngàn năm nay rồi. That it would happen. Điều đó chắc chắn sẽ xảy ra. But the sower keeps rolling, keeps sowing, keeps rolling. Nhưng mà cái người gieo hạt nó vẫn tiếp tục gieo hạt, tiếp tục gieo hạt, tiếp tục. But other fell into the good ground. Một phần khác nữa rơi nhầm vào chỗ đất tốt. And brought some fruit. Và xanh trái. Okay? What happens? Điều xảy ra. Now you can actually see that everything depends on the sower. Bây giờ tất cả mọi cái đều phụ thuộc vào người gieo hạt hết rồi. No matter what happens, things will happen. It's been written. Nu con... Storm, sun. Không có biết gì xảy ra, chắc chắn xảy ra. Sẽ có bão tố, sẽ có hạn hán xảy ra. Thorns. Bão tố. You know exactly it will happen. Chắc chắn sẽ xảy ra. Okay? Floods. Đúng mà chim. But what it said 1,000 years ago, Nhưng mà 1000 năm trước đã nói thế này. some always fell Một số sẽ luôn luôn rơi vào on the good ground. đất tốt. Some always survive. Một số sẽ luôn luôn tồn tại. The sun, the drought, Hạn hán, nắng, thorns, rồi gai góc. and all those things. Tất cả những thứ đó. Okay, now get the law of averages. This is incredible. Mà thấy chưa, đây là cái luật của sự trung bình. And they bring forth fruit. Và chúng sẽ sanh trái. Some 100-fold, Hoặc một hộp ra được 100. some 60-fold, Hoặc một hộp 60. and some 30-fold. Hoặc một hộp 30. Isn't that incredible? Điều đấy tuyệt vời không ạ? Said it right. Says sometimes you have a 100-fold return. Thế mà đôi khi mình có 100. In some season, in some year, you have 30. Một số mùa khác thì bạn chỉ có 30. Sometimes you have 60. Đôi khi bạn có 60. Okay, but the law of averages teaches in long term you will always sow more, okay, than you lose. Nhưng mà cái luật cho biết thấy rằng là trong quá trình thời gian lâu dài thì bạn sẽ có nhiều hơn là gì bạn mất. So this will and this should bring you great comfort. Và cái điều này sẽ mang đến cho bạn cái sự tự do, thoải mái. Because you know exactly that everything depends on you. Bạn biết rằng tất cả mọi thứ đều phụ thuộc vào bạn hết. And in order to become a good sower, Và để thành một người gieo hạt tốt, you gotta adapt, okay, the features of a good sower. thì bạn cần phải hấp thụ được những tố chất của người gieo hạt tốt. And Someone I says think to be honestly, one of the best features of a good sower is that he never stops. Và chính một trong những cái yếu tố tuyệt vời nhất một gieo hạt có là ông ta không bao giờ dừng lại. Obviously, you know these. You can correct some of these mistakes by or some of the happenings, some of the sun, some of the flood, some of the thorns. You can correct them by not doing some major error. Và chính vì vậy bạn có thể là sửa đổi những cái điều liên quan đến mặt trời, nắng gắt, hạn hán, lụt lội, bão tố qua cái việc là mình có thể sửa đi những cái lỗi lầm của mình. That will help your numbers if you're not doing some major error. Và điều đó sẽ giúp cho bạn tăng cái con số mình lên nếu mình không phạm phải những lỗi lầm. Okay, but make sure that there is a time. Okay, there is a time for planting. Nhưng mà hãy nhớ rằng sẽ có giai đoạn đó chúng ta phải ra ngoài để mà trồng cây gieo hạt. There is a time for growing. Sẽ có giai đoạn phát triển. Time for harvesting. Și există Và sẽ có giai đoạn là gặt. And I've seen many people leave just before the harvest. Và thấy rất là nhiều người họ rời khỏi cuộc chơi trước cái mùa gặt của họ. That's crazy. Đó là điều rất là tệ. See, because the most important law and the example from the story is that you're never going to leave the field. Chính vì vậy cái luật không là trong cuộc chơi là bạn không bao giờ rời khỏi cái cánh đồng của mình. But some people leave before the harvest. Nhưng mà rất là nhiều người họ rời cánh đồng của họ trước cái mùa gặt. They were going to sign up just the right person. They were going to sign up the right person and they leave. Và họ không đăng ký được người mới, họ không tuyển được người mới, và ngay khi họ tuyển được người giỏi thì họ rời cuộc chơi. Yes, this season or this year might have been the 30-fold. Vậy thì cái cuộc chơi ngày hôm nay có thể là cuộc là gặt được 30 and not the 100-fold. Yes, I understand. There are some bad times. Và nó phải là gặt được 100, không sao hết, một số thời gian rất là tốt, rất là xấu. You know exactly, it's been written. Bạn biết chắc chắn điều này xảy ra rồi, được viết hết xuống rồi. It's all up to the sower. Luôn luôn phụ thuộc vào người gieo hạt.
So these are things that actually will help, will stick in your mind. Okay, when you're out there, things are happening. I remember that. Và chính vì khi điều này xảy ra, bạn hãy nhớ rằng những điều này nằm trong tâm trí của mình, biết chắc chắn sẽ xảy ra. Biết rồi. You know exactly now the new skin and our own averages, okay, and the publication, what new skin publishes, whoever stays 10, 15 years will become a blue diamond. There is no question about it. Bạn có biết là ở Nuskin chúng ta và cái thống kê này, tất cả những người nào mà họ tồn tại đến 10-15 năm thành Blue Diamond hết. I don't know why some people has to make it in 10 years. We don't know that. Không biết lý do tại sao một số người hay là tới 10 năm. Maybe they are in a very, very bad field. Có thể họ trong một cái cánh đồng rất là xấu. Okay, maybe they are making some errors. Có thể họ phạm lỗi gì đó. I don't know. Tôi không biết. But what it teaches you, they will make it. Nhưng mà nếu họ cố gắng thì họ sẽ có được cái kết quả. You know, our guest speaker in this last June was a lady who was a Lapis for 12 years. Khách mời ta tháng 6 vừa rồi Lapis 12 năm mà. Okay, now she's making some incredible money. Bây giờ tiền cổ rất là nhiều. Okay, a very good portion of United States growth is underneath her. Và một phần phát triển rất là lớn của Mỹ nằm dưới chân của cổ. So all these things will actually fall in places and you will realize. Và tất cả những điều này xảy ra và bạn sẽ nhận ra một điều thế này. Okay, so what I wanted to make sure today. Chính vì tôi muốn các bạn hiểu ngày hôm nay, đảm bảo ngày hôm nay. Okay, that you're going to follow the law of averages, which is actually a law that you make it happen. Và bạn theo sát cái luật trung bình này, và đó là cái luật mà do bạn kiểm soát. Can you imagine the attitude hit that a Sawyer had, maybe in some of those incidences? Can you imagine the attitude, the wrong attitude? Bạn nghĩ xem nếu bây giờ họ có một cái thái độ xấu thì điều xảy ra với người gieo hạt đó. All right, you have to leave. Hey, yes, I'm pretty much done, but okay, let's. Hey, make sure you give a round of hands to her, okay? She has to go. Thank you, thank you. I'm almost done anyway. There you are. I've eaten up one translator, second's coming. I've used one translator, she's done. Now second one. Giờ dùng một thông dịch viên rồi, giờ người khác lên nè. Happened before. Điều này xảy ra rồi các bạn à. Well, maybe not today. I'm getting done. So. Mình nói sắp xong rồi, All right. Do you know what I mean? Do you get the message? Bạn có hiểu thông điệp tôi là gì không? Okay, all of us, all the successful distributors, in fact, all the successful people out there in any given area. Chính vì tất cả những thành công ở ngoài kia trong bất kỳ lĩnh vực nào. Always follow this rule, even consciously or unconsciously. We don't know that. Tất cả họ đều bám sát theo cái luật này một cách chủ động hoặc là vô thức. And one of the greatest gift, or one of the greatest things that successful people do. Và những điều tuyệt vời nhất những người thành công họ hay làm. Okay, I look into this story again. Một lần nữa mình quay lại câu chuyện này. They can actually discipline their discouragement. They can discipline their discouragement. Họ phải kỷ luật những cái sự nhút nhát của họ. Because they get discouraged too. Bởi vì họ cũng nhút nhát các bạn à. I got so discouraged so many times it's impossible to tell you. Bản thân tôi cũng rất nhút nhát rất là nhiều lần, tôi muốn kể cho bạn nghe. Do you think when Tiger Woods or Rafael Nadal or any players in any sport when they are out there, bạn nghĩ rằng là những người vận động viên như là Tiger Woods hay là Rafael Nadal khi họ ở ngoài kia họ để chơi thể thao, and they have a bad shot or a bad etop or bad whatever, khi mà họ có những cú đánh rất là xấu, rất là tệ, it doesn't affect them. Thì không ảnh hưởng đến họ à? That's a bad. If you think that it doesn't affect me or them, you're done. There's nothing I can do for you. Và nếu như bạn nghĩ rằng nó không ảnh hưởng đến họ hết, không ảnh hưởng đến tôi hết, thì coi như bạn xong rồi, không dạy nữa rồi. Successful people can discipline that discouragement. Cái người thành công họ thể kỷ luật được cái sự nhút nhát trong người họ. And they get up and they go back. Và chính vì vậy họ quay lại và tấn công. And losers, they give out to this disappointment. They give out and they go into depression and they start licking their own wounds and they just give out. Những người thất bại thì họ lúc nào cũng vậy, lúc nào cũng quay lại cái sự khó chịu cho thất bại của mình. So it's not the sun that shines differently on me or you. Chứ không phải là mặt trời nó chiếu sáng khác ở chỗ tôi hay là khác ở chỗ bạn.
It's not the field that we work in different fields. Nu este Maybe there's some vorba. small difference, it doesn't matter. Không phải là cái cánh đồng của tôi khác cánh đồng của bạn, không phải quan trọng chuyện đó. It's only how I am able to discipline my own discouragement. Mà đó chính là cái việc bản thân tôi phải kỷ luật cái sự nhút nhát cho người mình như thế nào. I remember very well when Nathan Riggs shared this story, or shared this very quick idea, or experience that he's had. Và tôi nhớ là khi Nathan Riggs chia sẻ một cái ý tưởng cũng như là cái trải nghiệm mà ông vừa trải qua. He said to a selected group one day, "You guys need to understand, in the past 20 years, especially in my first 10 years." Và ông nói này là các bạn phải biết rằng trong suốt 20 năm vừa qua, nhất là 10 năm đầu tiên của tôi trong công việc kinh doanh này, I quit this business so many times. tôi đã bỏ cuộc công việc này rất nhiều lần. My wife has quit this business so many times. Vợ tôi cũng bỏ việc rất nhiều lần. But we never quit in the same time. Nhưng mà chúng tôi không bao giờ bỏ cuộc cùng thời điểm. That's why I'm here. That's what he said. Đó là lý do tại sao tôi mặc ở đây đó. See, this is why I love tennis so much, especially Grand Slam, and Grand Slam, some of those finals and pre-finals. Chính vì tôi rất thích những cái chương trình về thể thao, về đánh quần vợt, những chương trình rất là nổi tiếng. Okay, I find tennis a very unique sport to watch Mi se and to pare do. Và thấy rằng là tennis là một cái bộ môn mà rất là tuyệt vời, rất là thích thú khi quan sát. Because in a very, very hard, 4, 5, 6 hours Grand Slam final. Bởi vì trong trận đấu là 4, 5, 6 tiếng đồng hồ, trong trận gọi là trận chung kết. You can see every single of these laws happen to the players. You can actually tell, you can see them going through the stages. Bạn hãy thấy được rằng là tất cả những cái luật lệ này, những cái luật này đều xảy ra với tất cả những cái người thi đấu hết trơn. I've seen examples, when some of the good players actually they give out to the discouragement. Và thấy rằng là rất là nhiều những cái vận động viên tài năng họ bỏ cuộc bởi vì cái sự nhút nhát trong người họ. I saw some examples when actually something really bad, like a bad round happened to them, and they came back and they disciplined the discouragement, and they turned the game around. Tôi thấy ví dụ là những người họ có những cái trận đấu, những cái set rất là tệ, nhưng mà khi họ quay lại, họ biết kỷ luật cái sự nhút nhát của họ, thì họ trở thành người chiến thắng. And it helped me a lot. Và dạy tôi rất nhiều điều. Because it teaches me, those guys aren't different from me. Và họ dạy tôi rằng là những người này không khác gì tôi hết trơn á. They are affected by all those things what I'm affected on. All those things. Và những người này không có chịu ảnh hưởng những gì mà tôi ảnh hưởng, tất cả một cái như nhau hết. So that gives me a lot of hope. Và cho tôi một cái sự hy vọng. Because now I realize it's all up to me that I must to discipline my discouragements. Chính vậy tôi biết luôn là tôi phải kỷ luật cái sự nhút nhát trong người của mình. When those people don't show up. Khi một người không xuất hiện. When some of the executives leave. Khi một người quản trị viên rời cuộc chơi. When some of the leaders leave. Khi người lãnh đạo bỏ cuộc. And when the company makes a mistake. Hay là đôi khi công ty có những lỗi gì đó. Whatever happens in the field, I don't know what it is. Whatever, a lot of examples. Bất cứ gì xảy ra, bất cứ những cái lỗi lầm gì đó xảy ra, những cái ví dụ nào đó xảy ra. It affects me, but I have to stand up. Nó ảnh hưởng đến tôi nhưng tôi phải đứng lên. Because losers don't stand up. Bởi vì người thất bại không đứng lên. You don't have much time, Obviously make sure that when you are coming back, when you are disciplining your discouragement, it doesn't take 2 weeks. Chính vì vậy phải nhớ rằng bạn phải quay lại và đừng bao giờ mình kỷ luật cái sự nhút nhát của mình mà sau 2 tuần. Make sure that you are over it within a day or two. Hãy nhớ phải vượt qua nó, phải chừng 1-2 ngày phải vượt qua nó rồi. Maybe a week or an hour. Hay là một tuần lễ hay 1 tiếng đồng hồ. But you come back, you're out on the field, you've got your racket or your whatever sport it is in your hand. Và bạn quay lại cuộc chơi hay là cái vợt của mình hay là bất cứ dụng cụ thể thao nào đó của mình. Just like the greatest sport players, they come back from the locker and they say, "Well, I'm back. I'm ready." And I'm pretty sure in a Grand Slam when they go to take a piss out there, there's something happens in toilet. Nhưng vận động viên khi mà họ nghỉ giải lao đó thì họ sẽ quay lại cuộc chơi và chắc chắn lúc đó là họ đi toilet, họ đang suy nghĩ cái gì đó và họ quay lại mạnh mẽ hơn rất nhiều. I don't know what they do. Không biết họ làm cái gì. Maybe they need to be alone and do something. I don't know. I don't know what it is. They gotta do something that they would not do in front of other people.
Và họ làm cái gì đó mà chắc chắn họ không làm trước mặt mọi người. Họ có thể là suy nghĩ, mình làm gì đây, mình phải cố gắng lên. You got to develop this kind of attitude. Maybe a favorite music or a CD or a speaker or whatever that you put in, and you let it affect your mind and your attitude. Và bản thân bạn phát triển cái gì đó để mà, ví dụ như CD hay là cái đĩa gì đó để bạn nghe, để bạn ảnh hưởng đến tâm trí của mình. Make sure you have this because you're gonna die if you don't have that. Hãy đảm bảo là bạn có điều này, bạn sẽ chết nếu như không có những cái điều động viên mình. Face I do have my aceasta. favorite books, my favorite quotes, my favorite music that I can put in, and it changes my whole attitude. Tôi có những cái đoạn CD hay, những cái đĩa hay, những cuốn sách hay, những cái lời động viên tốt để mà khi có vấn đề xảy ra, tôi nghe động viên bản thân của mình. One of the best things I found in the past 6 years, one of the best medicine for curing my own attitude in a business. Và tôi biết là trong suốt thời gian 6 năm vừa qua, một trong những cái thần dược tốt nhất để chữa lành cái thái độ của tôi Is to go out there and start working like crazy. đó chính là ra ngoài kia bắt đầu làm việc lại như điên. Because I have sponsored myself into the business so many times when I went to those opens and I started doing the presentation. Bởi vì tôi là người đã bảo trợ bản thân tôi lại rất nhiều lần sau những cái sự kiện, sau khi ra ngoài kia và thất bại. I went there as, oh my heck, I don't want to do this. Okay, I want to quit. I don't want. It's not going to work. I don't know what's going to happen. So that was my attitude before the presentation. Và mình bị sao ta, mình không muốn làm việc nữa, mình bị sao này, mình không muốn chán nản quá trời luôn. Đó là thái độ tôi trước khi tôi thuyết trình đó. Okay, and once the presentation was done, I was so excited. Okay, I couldn't sleep, and I restarted again. I sponsored myself into a deal again. Nhưng mà khi thuyết trình xong rồi đó, tôi quay lại cuộc chơi bắt đầu mạnh mẽ hơn, mong muốn thích nhiều hơn, và tôi thấy là mình là người rất là tuyệt vời, mình mong muốn thành công hơn nữa. This is what I found. Okay, now you know I'm out in the field. I'm sponsoring. This is what I found every single day. Đó là tìm thấy đấy các bạn, đó là điều mà tôi nhận thấy khi mà tôi ở ngoài kia bắt đầu làm việc và mình có những cái cảm nhận như vậy. I sit down with my new frontline. Tôi ngồi xuống với những người F1 của tôi. Okay, it's brand new. He doesn't even know what to say. He just all lost. Và những người mà hoàn toàn mới, không biết nói cái gì hết. Well, maybe not Nici now ce because zică. we've been working for 5 weeks now. He's become very smart, but in the past couple of weeks, he was like, "Oh, what do I say?" Cái người bây giờ làm được cũng khá lâu rồi, nhưng mà vài tuần trước anh ngồi xuống không biết làm gì hết. But he brought all these people, okay, 4 or 5 at a time. I could talk to them for 10 minutes and invite them to an open or to fly in. Và khi mà họ mời cái người đó, mời đến đây một số người bạn bè họ 5-6 người và nhờ tôi nói chuyện với những người đó và tôi mời họ đến sự kiện tiếp theo. And those little talks, okay, was so great. I love that because it gives me a good feeling and an incredible attitude, which I did not have when I arrived. Và những cái điều đó tôi nói ngồi nói chuyện rất là nhiều với họ, trả lời rất nhiều câu hỏi, mà cái điều đó tôi có cái thái độ tốt hơn, những cái trải nghiệm tuyệt vời hơn khi mà trước khi gì sự kiện. And sometimes when some of those people leave, Một số người thì họ rời khỏi cuộc chơi. we go like this, with my partner. Yeah, it was good. Nhưng mà tôi vẫn cảm nhận không khí rất là tuyệt vời. And I taught him so well. We don't care about if they're gonna come or they're gonna sign up, or we don't care about those people. We care about ourselves. Và chính vì vậy những người đó họ cũng không quan tâm là những cái người khách mời kia có đến lại không có quay lại cuộc chơi, không có tham gia với mình hay không quan tâm cái chuyện đó. I taught him so well. Who cares about what's gonna happen to? It's all about you. Và chính vì vậy ông cũng không quan tâm cái chuyện là người đó có quan tâm hay không, có làm hay không, mà quan tâm nhất là mình có làm hay không. In fact, when I'm talking to new people, I always talking to the new guy. Who cares about the new people? They're gonna leave and but the new guy is gonna stay, and he hears all those stories, all those explanations, and I'm always talking to a new guy. Chính vì vậy tôi khi làm việc công việc mới này, tôi luôn nói chuyện với những người mới, những downline mới của mình để ngồi nói chuyện, hướng dẫn họ. Nào còn khách hàng đến hay không đến, làm không làm chuyện của khách hàng. Who made up his mind already? Những người nào đã quyết định rồi. Who invested some money into this business? Những người đầu tư tiền vào doanh nghiệp của họ. Who made some commitments? Những người nào mà đã cam kết That he cannot turn away back from. Là họ sẽ không quay lưng lại. Okay, and that's very exciting. People come and go, but we stay. Chính vì đó là điều tuyệt vời đó các bạn ạ. Người ta đến mà đi, nhưng chúng ta vẫn ở lại. Arnold Schwarzenegger, what he did many times? Những người đó họ thường làm gì không? Okay, he went out and he made some claims. Okay, hey, I'm gonna beat this guy. I'm gonna be this much of a kilo. I'm gonna do this and that. He just said it to his friends and in his environment. This is what I'm gonna do. Và họ ra ngoài đó là họ nói với bạn của họ luôn là tôi sẽ chiến thắng ông này, tôi sẽ giảm được bao nhiêu ký, tôi sẽ thành công hơn ổng, tôi có tiền nhiều hơn ổng, và tôi cam kết với bạn tôi điều đó. Đó là một số người mới họ làm như vậy, họ thường ra ngoài và tôi thích điều đó. Okay, I mean, turn around and say, oh my heck, what did I say? Oh my heck, what did I say? Oh my heck, I raised the bar. Oh shit. Họ nghĩ là chết rồi, tại sao mình làm chuyện đó, mình nói gì ta, sao mình đặt ra cái giới hạn mình là chi vậy, mình đặt ra cái mục tiêu mình là gì vậy?
Okay, but he promises I'm never going to fall short in any of those promises because I've made a promise, I declared it, I have to do it. Và chính vì vậy một số người quay lại nói là chết rồi, lỡ hứa rồi, lỡ công bố rồi, lỡ tuyên bố rồi, phải quyết tâm để mà thực hiện nó cho được. So make sure you do that. Make sure you don't go out there and make some claims that you will never meet. Và chính vì vậy đừng có ra ngoài đó mà làm những cái điều gì đó, đừng có hứa những gì mà mình không thể nào làm được. Make sure that once you inspire to make sure you stick to that. It's going to affect your mind if you don't stick to that. Chính vì vậy khi mà bạn đưa ra một cam kết, phải bám sát với cam kết đó, bởi vì bạn không thực hiện được sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tâm trí của mình. Alright. Well, that was all I was going to say today. Và đó chính là tất cả nhiều tôi muốn nói ngày hôm nay. Make sure that you follow these principles and it will stick in your head. It's totally different what out there the world teaches. Totally different. It's 100% different. Chính vì vậy bạn nhớ rằng so với gì mà tôi hướng dẫn bạn ngày hôm nay với sự thật ngoài kia thì rất là nhiều cái sự khác biệt, rất là nhiều sự khác biệt. Okay, when you sit down with somebody, okay, and they tell you their life, okay, and where they are and how they got there, just listen to what they say. Chính vì vậy khi mà mình ngồi xuống với ai đó và lắng nghe những gì họ nói với cuộc đời của họ thì hãy cố gắng lắng nghe. You will realize that, in all those stories, what happened to their life and the circumstance, okay, where they are at, everybody is responsible but them. Và khi mà họ nhận cái điều rằng là tất cả những gì xảy ra cuộc đời của họ, mọi người đều chịu trách nhiệm hết trừ bản thân của họ. It's amazing. Start listening to your parents, okay, to your friends, okay, how they ended up in this job, how they ended up in this circumstance. It's everybody's fault but theirs. Và khi mình ngồi mình lắng nghe bố mẹ của mình, bạn bè của mình, lý do tại sao mà họ gặp công việc này, tại sao mà họ thất bại, tại sao mà họ mất đi cái này, mất đi cái kia, tất cả đều là lỗi lầm của người khác chứ không phải bản thân của họ. It's amazing. Rất là tuyệt vời đó các bạn ạ. Okay, but once you actually teach these people, okay, step by step, that everything, wherever they are, and whatever happened to them is their fault and is their responsibility, okay, they're going to start changing their lives. It's a heavy, heavy load, but they can actually start doing that. Và bạn có biết là khi mình ngồi xuống hướng dẫn cho họ, dạy cho họ là tất cả những điều đó đều là trách nhiệm của họ, đều là lý do tại sao bản thân của họ thất bại hết, thì bắt đầu họ thay đổi, và khi họ thay đổi thì họ đổi đời luôn. It's a long journey. Nó là một quá trình rất là dài. Okay, this guy tells me, well, I can't come to this meeting because I have to work that afternoon. Và rất là nhiều người nói tôi là tôi không thể nào đến dự sự kiện được bởi vì tôi phải đi làm buổi tối. Okay, make sure you correct or you translate it correctly. I have to work the Friday. Và họ nói là tôi phải làm vào tối thứ sáu này. The Friday. That's not a Friday. The point. I have to work. Và không phải là thứ sáu mà là tôi phải làm. And obviously right away, okay, I ask him, do you have to work or do you choose to work? Tôi hỏi là thế anh phải làm hay là anh chọn mình sẽ đi làm? It's so important because if you say I have to work, I have to that, do you have to or do you choose to? Mình hỏi là bạn chọn là bạn sẽ làm hay là bạn phải làm việc đó? And I made the guy to say I choose to work that Friday. Một số người nói là tôi lựa chọn cái việc là tôi sẽ làm vào tối thứ sáu. It's different because now it's his own choice. Nhưng mà thế là rất là khác biệt bởi vì ảnh là người chọn lựa cái việc là anh sẽ làm vào tối thứ sáu. And once he knows that it is his own choice, how he ended up there, things are starting happening to the guy because now, he's not a victim, it's not because of environment, it's his own choice. Nhưng mà khi anh hiểu rằng là cái việc anh làm vào tối thứ sáu này là sự lựa chọn của riêng ảnh, thì anh không phải là nạn nhân nữa, anh không phải là đổ thừa cho người khác nữa. That's the beginning of a long journey. Đó là chặng đường rất dài để nhận được điều đó. Okay, so these are things that actually can start thinking about it and apply it in your own life and just tell people. Đây là những điều bạn bắt đầu suy nghĩ và áp dụng vào cuộc đời của mình và hãy hướng dẫn những người khác. Obviously, we are because of society, because of teachings, because of parents, okay, we always play the victim, we always play because as soon as we realize that everything depends on you or everything depends on us, we're going to be in trouble, big trouble. Và bạn có biết là khi mình trong môi trường này, mọi thứ xung quanh mình, tất cả xung quanh mình đều đổ thừa người khác, đều là tại người khác hết. Nhưng mà khi mình nhận ra rằng tất cả đều là ảnh hưởng của mình, đều là nguyên nhân là do mình, thì mọi chuyện sẽ thay đổi. The big trouble, obviously, I'm paraphrasing it, but what I say by that, you're in trouble because now you realize everything is up to you, it's your responsibility, and that gives you the greatest freedom as well. Và một khi bạn nhận ra rằng là tất cả mọi việc xung quanh bạn thì bạn là người kiểm soát hết, thì cái đó bắt đầu bạn nhận điều rằng là bạn bắt đầu biết được sự tự do là gì, bạn biết được cái quyền kiểm soát là gì. So this is your job. Công việc của bạn là như vậy. That's what I meant yesterday in a leadership meeting when you have got this passion, okay? Because we can change the world. Và đó chính là cái mà hôm qua chúng ta trong sự kiện lãnh đạo của mình đó tôi đã nói, và các bạn là người hoàn toàn có thể ra ngoài thay đổi thế giới được. We can really change it. Chúng ta hoàn toàn thay đổi được các bạn à.
But the way to start changing people and your environment Nhưng mà cái cách thức mà thay đổi người khác trong môi trường của bạn is to start changing yourself and your thoughts and everything is about you. và hãy bắt đầu bằng cái việc là thay đổi bản thân của mình, thay đổi suy nghĩ của mình và tất cả những gì đó liên quan đến mình. Well, let's get on this journey together, okay? Let's be on this journey. Let's shoulder and shoulder each other. Let's be good friends and let's do teamwork. Ok, chúng ta hãy cùng nhau đi trên chặng đường này, chúng ta hãy là bạn bè với nhau, cùng học hỏi lẫn nhau. Okay, don't forget, okay, when you meet somebody, okay, who's very nasty to you, or in this team, you want to argue with somebody, don't forget when you meet somebody, his or she is fighting her own battle. Và hãy nhớ rằng khi mà nói chuyện với ai đó, những người đó mà họ đang tranh luận với mình, đang tranh cãi với mình, thì hãy nhớ rằng họ đang chiến đấu với chính cuộc chiến của họ. Okay, that's the principle of teamwork, the first principle. Okay, when somebody is nasty to you, remember, oh, poor guy is fighting his own battle. Of course he's nasty. Chứ một số người nghĩ là họ làm điều gì xấu đối với bạn, thì bạn nghĩ rằng là họ đang chiến đấu với chính bản thân của họ, họ đang đánh với lại chính cuộc chiến trong người của họ. Okay, this is how we can actually keep together. Okay, out there is a huge. Everybody's like, you know, they are not following these rules, but at least in this room and in this team, we gotta be like that. Một số người ở ngoài kia họ phải chiến đấu với chính bản thân của họ, chiến đấu với chính con người của họ. Trong cái phòng này chúng ta cũng như vậy, chúng ta cũng đang chiến đấu với chính bản thân của mình. That is one of the greatest things we have here, a unity, a teamwork. Okay, that you can actually belong to. Nhưng mà đó chính là cái điều tuyệt vời, đấy là sự đồng cảm, đó là cái sự đồng nhất mà khi chúng ta kết hợp với nhau, chúng ta cùng nhau làm được chuyện đó. Please stop asking, okay, what System 7 and these leaders can do for you and start asking what you can do for them. Chứ đừng bao giờ hỏi là liệu cái hệ số 7 này làm được gì cho bạn, hay hỏi là mình đã làm được gì hệ số 7 rồi. Okay, many times we are not grateful enough. Many times we don't appreciate things. We just take them for granted and let me see what you can give me and how come you can't give me this. Một số người họ nghĩ là tất cả mọi cái đều cho không biếu không hết, họ tự nhiên họ có hết mà họ không nghĩ là họ sẽ cống hiến điều gì, sẽ cho là hệ thống cái điều gì. No, we have to be grateful. We have to appreciate what your upline is doing for you. If you realize and if you don't forget all those things, then you're going to be grateful. Chúng ta biết trân trọng và biết ơn gì upline mình đã dành cho mình, đã làm cho mình, và khi mình nhận người đó thì mình sẽ cảm thấy upline rất là tuyệt vời. All those people I see, they complain. Okay, they're always nasty. They complain. They don't appreciate things. Okay, they take everything for granted. Let me have it right now. What can you give me? How come you can do that? Those are the people. Okay, and you don't want to be like that. Tất cả những người tôi gặp á, họ luôn luôn là những người rất là tệ. Họ không có biết ơn những cái điều mà người khác làm cho họ. Lúc nào họ cũng nghĩ là anh cho tôi cái gì, anh làm cho tôi cái gì. Đó là những người mà tôi nói bạn không nên thành những người như vậy. Okay, well, thank you for your time. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thanks for a translator. Thank you.